nhà. Trời thêm tuổi mới, năm thêm thọ. Một câu đối. Câu đối thứ hai: xuân an khang, đức tài như ý, niên thịnh vượng, phúc thọ vô biên. Rất là đối nhau, đúng không? Để tôi đọc lại: niên thịnh vượng, phúc thọ vô biên, xuân an khang, đức tài như ý. Một câu đối rất chỉnh. Câu thứ hai: trời thêm tuổi mới, năm thêm thọ, xuân khắp càn khôn, phúc khắp nhà. Đó.